Bảo xin được chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Quý vị thân mến, Giải Mã Tình Yêu là một chương trình talk show kết hợp với truyền hình thực tế, giúp chúng ta khám phá rất nhiều những cái cung bậc thú vị trong chuyện tình yêu thông qua những câu chuyện đến từ chính cô gái vô cùng xinh đẹp và duyên dáng của chúng ta. Một tràng pháo tay ạ. Và đằng sau những câu chuyện đó chắc chắn sẽ là những sự phản biện đến từ hai chàng trai rất quen thuộc của chương trình, G.A. Nguyễn và B-Max. Và dĩ nhiên, qua mỗi số của chương trình thì chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ một chàng soái ca. Và ngày hôm nay, chàng soái ca đó chính là nam ca sĩ điển trai Lân Nhã. Xin chào anh. Chào Bảo. Dạ xin gửi lời chào tới tất cả khán giả đang theo dõi chương trình Giải Mã Tình Yêu. Xin được chào chính cô gái rất xinh đẹp. Xin chào hai bạn cuộc chơi. Dạ rất là hy vọng là những cái chia sẻ của mình sẽ có một phần nào đó tăng thêm sự thú vị cho chương trình. Quý vị thân mến, và ngày hôm nay chúng ta sẽ có một cái chủ đề khá là thú vị. Đây là những cái biểu hiện đến từ các người con trai. Đó chính là các biểu hiện ghen của các chàng trai trong tình yêu. Chúng ta hãy cùng xem là các chàng trai khi yêu thì họ sẽ ghen như thế nào quý vị nhé. Và ngay sau đây sẽ là trường hợp đầu tiên. Xúi bạn gái chặn Facebook của bất kỳ bạn trai nào nếu thấy khen bạn gái. Đây là câu chuyện của ai ạ? Của em. Xin mời Đàm Phương Linh. Câu chuyện này là đúng hơn á, là bạn của em á thì cũng không thường đến nỗi mà là ghen vặt vãnh gì lắm, nhưng mà lâu lâu kiểu hay chọc xong rồi thấy ai chat comment gì trên Facebook á cái vô sao người này nói chuyện kỳ vậy, có thân không, quen gì không, sao nói chuyện gì mà thân thiết, xong rồi khen rồi rủ đi chơi, thôi ghét quá em block Facebook đi. Đấy. Vậy thôi đó hả? Không có ghen vặt đâu thưa quý vị. Vừa đùa ấy mà vừa nhắc khéo là cô coi chừng đấy, né ra. Chặn người trong trứng. Bạn trai đó em quen khi nào, em quen trong bao lâu? Anh muốn nghe nhiều hơn người bạn trai đó tính tình ra sao? Ủa mình nhắc tới biểu hiện ghen thôi mà, không có nói chi tiết. Tại vì trước khi tới biểu hiện là tính tình đúng không chị? Phải biết tính tình thì mình mới hiểu được như thế nào chứ. Chị nghĩ là không cần phải biết sâu như vậy đâu. Mình biết nông nông thôi. Chứ thường chị nghĩ rằng là thực ra tính tình cho dù là mỗi người có khác đi chăng nữa thì thường cái biểu hiện ghen thì chị quan sát thấy là nó cũng về chung chung như nhau đó. Tương đồng á. Tương đồng đúng không? Tương đồng. Rồi, thế thì cuối cùng là em có thực hiện theo những gì bạn trai em nói không Phương Linh? Không ạ. Em thấy cái việc em thấy đúng rồi. thật sự là em cũng đâu có quen cái người ở trên Facebook ở đâu. Em thấy đùa đùa vui vui ok rồi block nhé, rồi vậy yên tâm vậy đó, vậy thôi. Anh nói qua chuyện thôi đúng không? Bản thân của em á, em cũng không có chủ ý là tương tác với mấy bạn đó lại, cho nên là giống ý nhau thôi, không đến nỗi mà block mà. Đâu có sao đâu. Đúng Nhưng mà là người sao đàn ông đó là ta rào trước anh, người ta không cho mấy Khoan mầm. Là nói như vơ vậy thôi. Rồi người phản ứng người bạn trai đó như thế nào? Không, bạn em thật sự là em nói là vừa kiểu chọc xong cũng có cái kiểu mà bóng gió nhắc á, là đừng có tiếng gì thôi, mấy cái Đấy là cảnh cáo ngầm á. thật sự là một kiểu Cáo đùa ngầm á. vui dễ thương. Nhưng mà chỉ là vậy là đâu phải là gọi là ghen. Không ghen sao làm vậy cha? Tại vì em không gặp được người ta ghen, người ta mới có biểu hiện Nhưng mà nó có vậy. chia làm hai thứ. Là có giai đoạn đúng không? Không, nhưng mà cái đó gọi là dễ thương đúng không? Tình yêu của Phương Linh như là một trò đùa vậy đó. Ê, em không, thật sự là em không có gặp mấy cái trường hợp mà ghen quá mức đâu anh. Đến giờ là vậy. Có bao giờ các bạn nam là có bao giờ rơi vào cái trường hợp mà thấy bạn gái mình thân thiết với một ai đó quá mức trên Facebook và không muốn bạn gái mình tiếp tục trò chuyện với người đó không? Có, em vô em sẽ like cái comment đó. Em thả tim ở comment đó là tự biết á. Em thả tim vào comment đó luôn. Đúng rồi. Là em thả tim cho bạn nam đó hả? Đúng rồi. Là tự biết, tự out, tự xóa comment nè. Là bạn nam tự xóa comment, xong ta vô ta chat riêng. Chết riêng lớn chuyện đó. Thôi anh Nhã có bao giờ rơi vào trường hợp này chưa? Anh thì hồi xưa lúc chưa có Facebook, là còn lúc còn mà 360 độ á. Yahoo 360. Thì từ cái thời đó là lúc bà xã mình bây giờ là trên mạng cũng có chat chít đồ này nọ, thì nhảy vô là cũng Boom. mình vô chào hỏi đồ này nọ. Nhưng mà thật ra mấy cái đó sau này mình nhìn lại thì nó thấy nó hơi mắc cười, nó hơi mắc cười, cho nên thôi để tự nó trôi qua thì nó sẽ hay hơn. Và mấy cái đó tự nhiên nó có tương tác, nó cũng nhẹ nhàng lắm, nó không có gì hết, mà nó cũng rất bình thường. Cái mức độ này là mức độ rất là nhẹ, không có cái gì gọi là quá căng thẳng cả, đúng không ạ?
Hãy cùng đến với cái trường hợp tiếp theo để xem rằng liệu rằng mức độ có được nâng cao hơn hay chưa. Ghen với ai là bắt bạn gái xóa Facebook người đó. Câu chuyện này của ai ạ? Của em ạ. Thì thật ra cũng giống như là trường hợp giống của chị Linh. Nhưng mà của em là nó kinh khủng hơn nhiều. Đó, tức là cái người đó là một cái người ghen mà rõ ràng là ghen mà đáng sợ luôn á. Đó là bình thường là đi đâu làm gì á là anh phải là người chở em, không cho bất kỳ người con trai nào chở em hết. Rồi khi mà em đi du lịch thì đi nước ngoài á thì đương nhiên là mình phải đi chơi này nọ, đúng không? Xong rồi anh cũng alo cho bằng được, tức là anh kia ủa tại sao em đi chơi hoài vậy, chơi lâu quá vậy, tại sao không về nhà gọi điện thoại, thì kiểu vậy. Thế là em cũng chịu một thời gian. Định điểm là tới một cái hôm ảnh lên Facebook, đang chở nhau đi ngoài đường đi ăn sáng, thì anh mới nói là ủa tại sao trên Facebook em á có một cái anh đó mà anh đó là người nước ngoài nha, thì người ta chỉ comment bình thường thôi, thấy anh bạn nó có vẻ thích em, em xóa Facebook người đó đi. Ủa là yêu cầu luôn. nói xong cái là kêu xóa luôn. Dạ. Yêu cầu luôn chứ không yêu có cầu là bây giờ em xóa Facebook người đó đi, anh không thích. Cái này là bạn bình thường, cái này không hề là người thích em gì hết. Mà sao anh vô lý quá vậy? Sao không, anh không thích, xóa đi, bây giờ anh xóa đi rồi mình đi tiếp. Nó không, em không xóa. Anh vô lý vậy thì em không xóa, nhưng mà thật ra nói vậy nhưng mà tay em thì xóa. Chi mệt vậy? Nhưng mà Ôi, chi mệt vậy, nếu mà em xóa đi tự nhiên em còn chọc gan không như vậy. Đó là rất là vô lý, cái đó rất là vô lý, nhưng mà đúng thật ra là là vô lý. xong rồi chưa đâu, xong rồi nha, bây giờ em có xóa không? Không, em không xóa, mà lúc đó xóa rồi. Bây giờ anh đừng có quá đáng như vậy này nọ, bây giờ nếu không xóa thì mình chia tay. Cái xong rồi chia tay thì chia tay. Này lố. Anh không có quá đáng như vậy được. Ông dừng xe cái ngay ngoài đường luôn. Ông kia là Xuống em xe. tự xuống xe đi, em xuống xe em tự đi về đi. Chia tay liền. Chia tay liền. Không, nếu có hành động này là em chia tay thiệt. Thì chia tay kiểu như là trước giờ đã chịu rất là nhiều cái chuyện khác nhau rồi, mà cái chuyện này thì là quá đáng. Và em cảm thấy là một cái người đàn ông mà sẵn sàng vứt bỏ bạn gái bên ngoài đường như vậy thì cũng không có cái gì để em còn luyến tiếc. Đó, cái xong mà sau đó là chia tay hẳn luôn. Từ đó không bao giờ gặp lại nhau nữa. Lúc đó em nghe bài Trái Tim Bên Lề chắc hợp chứ lắm. Nhìn em không nói nên câu nói chi đây. Em đi bộ về gần tới nhà đó anh. Lúc đó buồn quá là không thấy mỏi chân nữa. Mà tay còn cầm theo cái nón bảo hiểm nữa, mới quê. Rồi sau đó chia tay. Kỳ quá vậy. Rồi sau đó là chia tay đúng không? Không có Dạ, chưa bao giờ gặp lại luôn. Tức là sau cái chuyện đó xong ảnh có gọi nại Ảnh có năn năn nỉ nỉ em hay là không? có Hay là nói im gì luôn? không? Không luôn. Người đàn ông rất là dứt khoát mà. Thôi vậy em Đúng. chia tay là Im đúng, luôn. quá đúng rồi. Đi mắt nghĩ là người đàn ông nó muốn thử thôi, thử có thể vì cái niềm vui của hai đứa đang tiếp tục đi nữa xóa cái đó được hay không, thì không thì ok, nhưng mà đến lúc mà chia tay đi thì chắc Hơi anh đó quá. anh cũng hơi làm quá vấn đề đó lên. Thấy giống như là nó cũng giống như kiểu sở Bạn gái hữu vô quá đường, rồi trời bắt ơi dã man. là ra lệnh làm kêu bạn gái mình làm cho những chuyện mà Không có đó, bao nghĩ là cái đó là một trong những dạng người đàn ông mà tính gia trưởng bị cao á. Phương thấy là những người gia trưởng á, có thể là trong cái giai đoạn đó họ bắt thế này với lại bên cãi thì họ có những cái bùng nổ, nhưng rồi sau đó cũng chính họ, bởi vì cơ bản xuất phát từ cái chuyện rằng là họ biết họ quan sai. tâm thì họ cũng lại Che có cái chở thái độ đó. mềm mỏng hơn, chứ cũng không đến nỗi căng thẳng như vậy. Cho nên Phương mới hỏi Vân là sau đó bạn có gọi lại năn nỉ hay xin lỗi gì không, là như vậy á? Không hề luôn, không hề. Mà từ đó về sau là em bị ám ảnh luôn. Đó là những cái người đàn ông nào mà ghen giống cái kiểu đó là em cho lui hết. Đó là bị ám ảnh cho tới bây giờ luôn. Kiểu bị bỏ ngoài đường. Lần đầu tiên trong cuộc đời bị bỏ ngoài đường. Đây là buổi sáng đó. 7 giờ sáng. Đỡ đó. Sáng nó bụng tối sao ta? Kiểu là nếu như mà chị Việt Vân á viết một cái tâm thư chửi xong đi ra bưu điện gửi qua nhà ảnh thì chắc là ảnh nghe hơn, đỡ tốt hơn. Nghĩ đó là cường công á. Anh chưa nghĩ ra cái này. Đúng là em trẻ quá trẻ luôn á. Không, em Khi em suy lớn nghĩ- lên em sẽ có sự tự khác Dạ, không ạ? dạ không, em suy nghĩ theo cái kiểu giống trong phim thôi chứ ngoài đời ai mà làm vậy. Là em đang gì đó hả? Em nói ý Bà chữa, bà đổ lỗi cho phim. ngoài đời không có vậy. Ghen với thần tượng của bạn gái. Ai vậy? Wow.
Cái này tôi cũng có luôn nè. Em có đó. Ở đây cũng có hết nè. Câu chuyện này là câu chuyện của cô gái nào vậy? Ai vậy? Ai vậy? Của em Bảo ơi. Wow. Cái này là Của cái em hả? Sao như mọi người giống Dạ, như của tìm em kiếm ạ. rất lâu. Của em. Rồi sao em kể câu chuyện cụ thể đó coi nè. Câu chuyện này của em nhưng mà lâu quá quên. Nhớ rồi. Rồi, nhớ rồi vô nè. Là có phim Bao nhiêu tuổi? không nhớ tuổi. Rồi thôi bỏ qua đi. Nhưng mà dạ là không, em là hồi đó là phim Vườn Sao Băng là em rất là thích. Trong đó là em thích anh Lee Min Ho. F4 đúng không? Dạ đúng rồi. Phiên bản Hàn Quốc. Dạ đúng rồi. Thì anh đó rất là đẹp trai thì xong rồi em theo dõi tất cả các hoạt động của anh đó luôn, từ ca hát rồi làm mẫu ảnh này nọ, xong suốt ngày em cứ hỏi luyện những cái phim của anh đó. Rồi xong em lại rủ bạn em á, rủ bạn em xem cùng, cho có người giống như là cho có người bàn với nhau thì xem xong rồi em cứ kiểu là mà con gái á, là khi mà mình phát cuồng lên á là mình kiểu là trời ơi đẹp trai, kiểu em kiểu là trời ơi kiểu sống mũi kiểu cục á, cứ bàn mà trời ơi, người gì đâu mà đẹp trai quá, tại sao lại có người như vậy, phải ước gì anh này là bạn trai của mình chỉ một ngày thôi là cũng đã lắm, chắc là đã lắm. Anh kia 6 muối kìa. Không, em sẽ tiếp cho anh đã. Xong cái thì bạn em ngồi kế bên, bạn em kiểu là cũng biết em cuồng á. Bạn trai em ở kế bên, bạn Em kêu cho cứ- anh ơi, anh này ngon quá. Vậy đó hả? Em kiểu là đẹp trai quá, trời phải em còn ước mình được là bạn gái của anh Lee Min Ho một Là em nói ngày. với bạn trai của em luôn. Em ước ấy, trời phải chứ em được làm bạn gái của Trời anh ơi, này một chết rồi. ngày thôi, kiểu vậy. Trời ơi. Rồi cái gì mà em cũng khen anh này, xong rồi em lại nói bạn em là ủa sao anh không thay đổi phong cách giống anh này đi thì chắc là đẹp lắm. Xong rồi em còn có những cái kiểu là có một bữa là em quá lắm rồi, em quá trời quá đất Chịu em hết rồi đó. nổi. Cái biểu hiện quá mức của em là Quá như thế trời nào? quá đất của em là cái gì? Thì kêu là ảnh phải thay đổi đi. Em muốn là ảnh phải là giống như cái Lee Min Ho Là á. cái thái độ của em nói chuyện gì luôn. Dạ không, em nói là phải như vậy, là mình phải theo cái phim này, kiểu em nói chuyện theo cái cách như vậy. Không, nhưng Dạ. mà chị nghĩ là em nói chuyện như vậy thì cũng dễ thương. Anh bạn em á mới quay qua nói là nếu mà em thích như vậy á thì em qua Hàn Quốc á, em yêu ảnh luôn đi. Vừa đáng phạt. Câu này cũng quen đó, nhưng mà thấy nó hợp lý với em lắm. Rồi sau bao lâu thì em chia tay? Xong cái em cứ nói Bây giờ còn yêu không? Giờ còn yêu không? Thấy chưa? dạ, nhưng mà xong em kiểu bị đôi, em nói ủa không biết thiệt hay giỡn với ta, nhưng mà chắc ảnh cũng giỡn, kiểu là giận dỗi, kiểu giỡn thôi. Em mới nghĩ trong bụng là ủa có gì đâu mà ghen dữ vậy, có gì đâu mình tự nhiên như vậy á, Trời ơi, kiểu sao không? nít quá á. Sao không Kiểu nghe? là em cũng có thần tượng của em thì em chỉ muốn là bạn của mình giống như vậy thôi. Trời đất chứ ơi. đâu có gì đâu quá đáng đâu, đúng không? Không có gì quá đáng hết trơn Trời á. đất ơi, cay em Nam luôn. thấy sao ạ? Trời, em làm đi về luôn á. Ở đó khen thần tượng. Bi, có bao giờ em bị chưa Bi? Dạ bạn gái em ít coi phim Hàn Quốc lắm. Chứ nếu mà em biết có thích xem Hàn Quốc chắc là em không cua đâu. Phương có một người bạn cũng bị cuồng Hàn Quốc như vậy á, mà cuồng anh Biren. Cuồng lắm, cuồng đến mức độ là tuyên bố trước mọi người là trên đời này là yêu anh nhất rồi mới tới bạn trai của mình. Tuyên bố trước mọi người như vậy luôn. Và thậm chí là nhưng mà báo cho Bảo một tin mừng là bây giờ hai người thành vợ thành chồng rồi, có con cái rồi, không có chia tay. Em nghĩ rằng là vấn đề vẫn là người đàn ông thôi. Các bạn có thể ghen lúc đó, tại vì thật ra là ngay cả con gái mà mình đem so sánh với một ai đó thì mình cũng khó chịu. Nhưng mà các bạn có đủ tự tin vào bản lĩnh hay không thôi. Em thì em nghĩ rằng cái việc mà bạn gái có thần tượng thì bạn trai thì nghĩ là quan trọng là sự thấu hiểu của hai bên. Mình biết tiết chế thì hai bên sẽ hòa hợp với nhau hơn. Ví dụ như em có một đứa em ở bên Úc thì bây giờ nó rất là kiểu là cuồng, rất là cuồng Sơn Tùng. Và mỗi lần mà kiểu mình muốn có concept là đi hát, đi xem cho bằng được thì đến bây giờ vẫn có bạn trai vẫn quen bình thường, nhưng mà em nghĩ rằng là mỗi bên biết tiết chế một tí xíu thì mình sẽ đỡ bị tổn thương nhiều hơn về vấn đề đó. Em nghĩ là khen thì không sao, nhưng mà đừng có kiểu mà khen cái người đó mà dìm cái người kế bên mình xuống á. Kiểu em đừng so Em nghĩ sánh. con trai thì người ta sẽ có một cái sự tự tôn và lòng tự trọng riêng, cho nên là khi mà nghe cái đó người ta cũng thấy hơi khó chịu. Bạn gái em thích Jay Chou em. Mê Jay Chou lắm. Trong phòng mà coi như là từ trên bàn học cho đến tường nhà là chỉ có dán hình Jay Chou thôi, mà không bao giờ có một tấm hình nào đó của anh cả. Nhìn chán quá, chán gì. Cho nên em cũng không biết nói gì hết, cho nên là câu chuyện đó cũng kết thúc rồi. Thôi chỉ có chuyện tiếp theo đi.
Quan tâm bạn gái mọi lúc mọi nơi, cần là có, mà quan tâm trong ngoặc kép. Trước khi mà Nhã chia sẻ, có thể Bảo có được quyền dịch cái chữ quan tâm này ra bằng chữ kiểm soát không? Để Nhã kể thử xem mọi người xem đó là quan tâm hay là kiểm soát nha. Rồi. Nhã với bạn này thì sẽ thường hay nhắn tin cho nhau, tại vì không có nhiều thời gian để gặp mặt nhau. Thì có một lần Nhã đi chơi, mà kiểu là đi chơi mình đi uống vài ly với bạn khác chẳng hạn. Thì dĩ nhiên là bạn ấy sẽ nhắn tin hỏi là em đang đi đâu rồi. Thì Nhã sẽ chụp hình, em đang đây nè, gửi. Đi tới đâu cũng chụp hình gửi. Bạn sẽ không có kiểm soát, nhưng mà bạn sẽ hỏi đang ở đâu rồi, đang làm gì đó, rồi em cảm thấy như thế nào rồi. Và một lúc sau thì khi bạn cảm thấy là Nhã bắt đầu hơi quậy quậy rồi đó, thì bạn sẽ nhắn em có cảm thấy mệt chưa, khi nào muốn về thì anh sẽ tới đón. Thì đó, thì Nhã cảm thấy cái đó không có gì gọi là quá đáng hết đó. Nhã cảm thấy đó là một cái sự quan tâm. Nhưng mà câu chuyện chưa kết thúc ở đó. Câu chuyện đằng sau đó mới hấp dẫn nè. Đúng rồi, thì khi mà Nhã lên xe thì tại vì lúc ở trong cái quán bọn Nhã ngồi uống thì cái đôi giày của Nhã nó bị tuột cái sợi dây ra. Thì Nhã giơ cái chân lên, út giày mình tuột dây rồi, nhưng mà Nhã không có cúi xuống. Thì có cái anh ở bên cạnh, một người lạ, người lạ ơi. Thì anh cúi xuống cột dây giày giùm Nhã. Cái Nhã ngồi, ôi dễ thương quá. Cái xong rồi Nhã đi, lúc đó thì bạn Nhã alo anh tới rồi, đi ra. Thì Nhã phải cảm ơn anh này, xong Nhã đi ra thôi. Thì Nhã chạy lon ton ra, thì anh mở cửa xe, Nhã leo lên xe. Anh ơi, ôi anh biết không, hồi nãy ở trong quán á, có cái anh kia kìa, dây giày em bị tuột, có ảnh cột dây giày cho em, anh dễ thương ghê. Xong mặt bạn kia kiểu mặt bạn ấy có giống mặt của chị A bây giờ không? Không, mặt theo với bạn thôi chứ không nghĩ gì hết. Cái tự nhiên thấy cái mặt biến sắc là kiểu hình như mình sai rồi. Thế xong đó, anh không quan tâm tới dây giày em bị tuột, anh không quan tâm tới ai đã cột dây giày cho em, gài xích đeo lại. Bạn lúc nào cũng như vậy á. Nhã đi đâu làm gì cũng được, mà nếu mà Nhã có vấn đề thì chỉ cần nhắn cho bạn thôi là bạn sẽ xuất hiện ngay. Vậy đâu phải Thì đáng yêu mà. Đó là quan tâm. Còn cái trường hợp của hồi nãy của Nhã là ghen là đúng á. Đúng rồi. Không, nhưng mà thật ra ghen như vậy dễ thương chứ. Không, nhưng mà thực ra là Bảo biết có nhiều cái trường hợp mà các bạn nam á ghen là ghen khủng khiếp luôn á. Coi như là chỉ cần mà là cái chuyện mà bạn gái mình được ai đó cột dây giày cho là coi như là kêu một cái mình lột giày ra mua giày mới luôn á. Không giàu tới vậy đâu. Cảm ơn Kim Nhã về câu chuyện của mình. Câu chuyện tiếp theo. Thể hiện sự sở hữu mọi lúc mọi nơi, kiểu đừng ai đụng vào bạn gái tôi đó. Càng ngày bắt đầu hay nó bình thường. nâng dần cấp độ ghen lên rồi. Của ai? Tụi em ạ. Thanh Tú. Em cũng không biết nói sao nữa, nhưng mà câu chuyện đơn giản như vậy là một bữa đó là tại vì đa phần bạn thân của em là bạn trai. Lúc nào cũng là con trai, em hay chơi với con trai không à. Con gái thì rất là ít. Nên là mỗi lần sinh nhật bạn em hay tặng áo sơ mi này nọ. Thì cái lúc em mới quen cái anh đó thì em cũng khoe là em mới mua cái áo sơ mi này chuẩn bị tặng sinh nhật cho bạn em. Là ảnh không nói gì hết trơn, ảnh đứng dậy, ảnh xé cái quà ra, ảnh mặc cái áo luôn. Cái này nó cũng cái này là cũng ra nát Kim Nhã, nhưng mà đừng nâng cấp độ lên giống như em nói, đúng không? Mà để độ người ta. Cái này nó còn cái chuyện thú vị đó là em hỏi ủa anh làm gì vậy, tại vì cái này em tặng cho bạn em mà, sao anh lấy mặc là tại sao? Thế kêu là sau này á mà sinh nhật bạn em là con trai thì cứ nói anh sẽ mua quà tặng cho, còn em mua quà tặng cho anh thôi được rồi, không cần phải tặng cho người khác. Ủa dễ thương. Đỡ tiền. Anh ấy giúp cho nền tiêu dùng Không nước nhà có phải tăng đâu, cao. ý là em mua em tặng cho ảnh rồi ảnh sẽ tặng cho người khác, đó là em cũng tốn tiền chứ bộ. Coi như là đó là double đồ đó, cho nên anh nói tốt ghê, cho anh làm sale tốt lắm. Thay vì em tặng cho 10 người thì em tặng cho một Không, người. anh nói cũng có một cái hay là anh biết con trai thích cái gì. Đến lúc mà kêu anh đi mua giùm em cái áo để em tặng anh kia, cái là khác nữa nha. Là căng hơn nữa. Đúng không? Đối với em là một cái dễ thương, còn một cái là nó bị hơi sở hữu quá thì em hơi khó chịu. Đó là một câu chuyện là lúc đó là em đang ôn thi thì em ra quán cà phê em ngồi, xong rồi hình như có một bạn nhân viên trong quán cà phê, bạn có vẻ là thả thính em. Xong là bạn đem một tờ giấy note cùng với một cái chiếc bánh á, bạn nói ra bạn nói để ngay bàn.
Xong rồi bạn hỏi là bạn dễ thương quá, mình có thể xin Facebook bạn được không? Thì em biết là mình đã có chủ rồi, biết thân biết phận rồi, nên là em chắc chắn là mình phải ghi xuống là mình xin lỗi người ta. Thì cái trước đó em đã có chụp hình check in là em đang ở đây. Thì cái tính bạn trai em á là kiểu như là hay tới cái nơi bất chợt em ở vậy đó. Em cũng hay bị bất ngờ mấy lần á. Nên là tự nhiên bữa đó anh ấy tới đùng cái tới ngay cái lúc mà em vừa viết xuống chưa kịp viết. Ảnh nhìn mặt ảnh như là kiểu ông la sát vậy anh. Xong rồi cái bạn nhân viên vừa kiểu mặt hí hửng đi tới cái thấy bạn nhân viên phải không? Xong rồi cái là bay tới hôn em luôn. Lúc em phản ứng như thế nào? Em chửi. Ủa sao vậy? Sao tự nhiên bị chửi vậy? Tại vì em thấy bạn đó như là bị điên á anh. Ủa thì người ta bạn trai em người ta hôn em mà em kêu người ta điên á? Không phải, tại mình đừng cái gì đó cũng phải vừa phải khẳng định chủ quyền. Đây là khẳng định chủ quyền đúng không? Em thấy trường hợp của bạn Tú thì nếu em là bạn gái lúc đấy thì thật sự là cũng hơi bất ngờ nếu như ai gặp chúng đúng không? Em nghĩ là hôn cũng được. Không, thật ra em Nhã thấy như thế nào? Tại vì em thấy là cái chuyện mà nếu như bạn trai chưa nói không có điều gì hết mà chỉ bay lại hôn mình thôi thì mình cứ bình thường thôi. Kiểu tại vì hello em anh vừa đến chuyện đó rồi á nên là em biết, em nhận biết được cái chuyện đó em đúng biết không? chuyện đó nên là em nghĩ mà em quan sẽ trọng không là cái thích. cảm nhận của em đối với cái hành động đó thôi. Là do cái hành động nó diễn ra ở Thì- ngay một cái hoàn cảnh, là không phải do cái tình cảm hay cái lúc đó mình muốn thể hiện cái sự gần gũi là tặng Anh cho bạn hiểu, áo anh đúng hiểu. không? Nhưng mà chỉ có bạn Tú cảm nhận được cái đó thôi. có cảm thái nhận. độ với Có cái gì bạn đó nam hôm nay kia như xong vậy. rồi quay qua hôn. Đây mình phải nói cho cụ thể chính xác là cái hôn này không phải là cái hôn mà thể hiện tình cảm. Tại vì nó mà có là quá cái trình hôn là thể hiện cái sự Em sở hữu. bị kiểu như là mình là đây là cái chậu của tôi nè, không có được đập chậu cúp bông, dồn nén bao nhiêu lâu rồi xong rồi kiểu bực quá xong rồi cái đấy cái gì Thôi cũng vậy có bây giờ nguyên nhân của em nó. cứ để tại người ta dùng nén bao nhiêu lâu rồi người ta ra hung cái cũng được mà đâu sao đâu. Vì dĩ nhiên khi mình yêu một ai đó thì mình luôn luôn muốn tất cả thế giới được biết rằng đây là người mình yêu. Phải nói ra. Nhưng mà cả cách hai thể phải nói hiện, ra. cái cách thể hiện nó quan trọng lắm. Thì bây giờ theo các bạn nữ thể hiện như thế nào là hợp lý? Lúc Vân đi. Cái cách sở hữu em nghĩ là thì khi mà mình hai người yêu nhau á thì phải có một cái chừng mực, có nghĩa là có một cái sự tự do riêng á. Phải tôn trọng cái đó thì mình mới bền được, chứ nếu như mà xen vô quá và mình public cái đó quá thì nó không hay. Cái gì nó càng riêng tư á thì nó càng quý và nó càng thật. Nhưng mà nếu nói như vậy thì làm sao biết tự do như thế nào là đủ là vừa trong một mối quan hệ? Mình phải tôn trọng nhau thôi. Với lại không cần, nếu mà đã yêu nhau thật thì không cần phải ghen mấy đó. Vậy thì chắc phải tìm cái người mà cùng quan điểm với mình á. Đó chính là sự tin tưởng. Tin tưởng á. Nói đến cái chuyện ghen ở đây Phương nghĩ rằng là tình yêu á nó đặc biệt hơn những cái chuyện khác ở chỗ là nó phải có tính sở hữu. Nó không có tính sở hữu thì nó sẽ giống như tình bạn, nó sẽ giống như những cái loại tình anh em, tất cả những tình khác. Nhưng mà cái vấn đề rằng là khi người đàn ông hay là người phụ nữ ghen á, tức là mình sẽ ghen như kiểu nào. Phương rất là thích nhìn đàn ông ghen. Chị giống em rất thích. Tức là rất khó để có thương mới có ghen. Đúng rồi đấy, đúng rồi. Mình cảm thấy là khi người ta biểu hiện nó rất là dễ thương, bởi vì đàn ông hay che giấu cảm xúc lắm. Nhưng mà cái quan trọng là tiết chế làm sao đừng để xúc phạm đến mình hoặc là xúc phạm đến người thứ ba. Có hai cái cách xử lý mà hồi đó Phương nhớ của hai người khác nhau. Cái người yêu đầu tiên của Phương á là hồi đó là Phương không có làm gì để cho anh ta ghen hết. Người đó cũng sẽ có những cách thức khác để sở hữu mình. Thậm chí là anh ấy không cho Phương mặc áo cổ sơ mi, không mặc áo cổ hở, chỉ được mặc áo cổ tròn đi học thôi. Không được mặc váy ngắn, phải mặc váy qua đầu gối hoặc mặc quần jean. Không, anh rất khó. Không, cái này em đồng ý. Tại vì thật ra cái khi mà nếu mà gọi là cái tình yêu đầu tiên của em năm em mới 17, 18 tuổi á, là coi như là không được mặc quần sọt ra đường nhá. Mặc phải mặc quần dài nhá. Đúng rồi. Sơ mi phải cài kính cổ nhá. Không có bấm lỗ tai quá 2 lỗ nhá. Rồi không có xăm mình luôn nhá. Không, hồi xưa em kỳ lắm anh. Hồi xưa em bị kỳ, em bị kỳ, bây giờ em dễ lắm. Chị không thấy nó kỳ mà chị thấy là chị làm theo những điều đó chị cảm thấy rất là vui. Nhưng mà có một lần ảnh ghen đến mức độ mà chị cũng hơi bị bất ngờ. Hồi đó chị đi nhảy vũ đoàn thì buổi trưa là sẽ đi đón chị. Thì lúc đang nhảy tango thì nam với nữ thì phải nhảy sát với nhau thế này. Tự nhiên đi về nhắn câu đi xe ôm về đi. Nó ngày hôm đó nhảy gì mà nhảy gì mà ôm sát tí này nọ kia, nghỉ không đi nhảy nữa, dẹp. Rồi sao? Dạ chị lặng lẽ xin nghỉ. Thì ra là cũng rất là mê trai. Còn một câu chuyện nữa thì câu chuyện này nó có vẻ rằng nó căng thẳng hơn. Là sinh nhật chị mời bạn trai cũ đến dự. Nhưng mà chị nói với bạn trai mới là em mời người đó đến dự được không? Bạn ấy ok. Nhưng mà sau cái buổi tiệc đó đi về Không ok. em thấy hôm nay vui không? Chứ anh là anh vui lắm. Em hỏi anh trước rồi mà. Tức là Ông rộng lượng mà.
Không lẽ bây giờ anh nói không? Đúng rồi. Không lẽ Đúng không? Nam nghĩ là có nên mời không? Em nghĩ là không. Nhưng mà em sẽ nói thẳng với bạn gái em vậy luôn hả? Có đi không? Có đi không? Đi. Nếu như là bạn gái cũ đúng không? Mà biết người ta đã có bạn trai mới rồi đúng Đúng không? rồi, có đi không? Nếu mà bạn gái cũ thì chắc không. Chắc mình không đi, em không đi đâu. Đi hả? Khó chịu lắm. Chết, anh nói sẽ như gửi vậy món cái anh quà ra tới tủi thôi. thân chết luôn á. Mình sẽ gửi món quà tới thôi. Không thiệt, kỳ lắm. Không đi. Không. Cái cảm giác nó cũng không có khác gì mấy cái chuyện là bạn người yêu cũ mời thiệp cưới đâu. Vậy thì thử trong cái người bạn cũ đó tức là 2-3 lần luôn á, tức là sinh nhật nè, rồi thậm chí là khi mà Phương đi diễn xa, Phương không có người chở Phương luôn. Không bình thường đâu anh. Không anh. Lúc khi trở về xong được ngồi lên lòng đàng hoàng, anh không thích chuyện như vậy xảy ra lần nữa. Vậy là anh còn nhẹ nhàng. Chứ em là em sẽ như thế nào chị ơi? Em không nói chuyện luôn. Không nói chuyện. Không nói chuyện Không, em hả? phải nói chứ. Phải nói chứ, em không Em nói sao nói tao biết người ta em mới ghen. hiểu. Đợi khi nào cậy miệng ra mới nói. Bực bội quá chia tay luôn rồi sao? Không có chia tay đâu, em ghen, không muốn chia tay, em không có quen tới mức đó đâu anh. Cái gì là cái đó Tảo à, ghen là ghen. Ghen là ghen. Chị ấy không nói thôi nhưng mà cái mặt của chị ấy nó tỏ ra hết trên mặt. Thể hiện ra rõ chứ. luôn. Không hỏi không được. Thôi em làm diễn viên tốt với mốt điện thoại. Bảo à. Quen nhau mà tình ý với nhau nếu mà cái mặt có buồn hay là thái độ chút xíu Biết liền là à. tự Đúng rồi. Mình hiểu là mình phải biết tiết chế lại trong cái chuyện đó đúng không? Yêu thì dĩ nhiên là như chị Phương nói là phải có sở hữu, phải có cái tính đó thì mới gọi là yêu. Cảm ơn câu chuyện của Tú, cảm ơn câu chuyện của chị Phương. Bây giờ qua câu chuyện tiếp theo để coi anh chàng này ghen như thế nào nhé. Không nói nhiều, chỉ chém đẹp đối thủ khi nói chuyện. Wow. Chém đẹp. Chém đẹp. Ai vậy? Câu chuyện xin của chào ai? mọi người, đây là câu chuyện của Misa. Thì nếu như là em đã có trước giờ em có 4 người yêu, thì 3 người đầu tiên là không thấy ghen, không thấy gì hết trơn luôn, toàn là em đừng ghen ngược lại thôi. Và cái người cuối cùng là cái người mà thật sự em nói là ghen mà khủng khiếp nhất, Ghê vậy kinh hả? khủng nhất, nhiều nhất, nhưng mà thật sự là người đó lại ghen đúng. Chém đẹp là coi như là đi đâu cũng đem con dao theo hả? Không, lúc khoảng thời gian đầu khi mà mới quen thì lúc đó là em có lúc đó anh đang đi làm tới 11 giờ mới xong, nên là rất là khuya. Còn em nói anh đó là anh đang đi chơi với một nhóm bạn của em thì đang ngồi ăn uống ở một cái quán. Thì sao đó không biết trong cái nhóm đó có 2 người bạn mới, 2 bạn trai, đó là một bạn nhỏ tuổi hơn em, một bạn lớn hơn. Thì là 2 bạn đó hình như là cũng có thích em. Xong anh chạy xe tới, đầu mặt hầm. Xong rồi ngồi xuống, cái ai hỏi anh là ủa sao nhìn mặt hầm không vui hả? Hỏi cái mặt thảo mai là không, mệt thôi chứ không có gì hết. Cái xong ngồi yên mà em nhìn là em thấy là em biết mùi rồi. Mà em thấy biểu hiện cũng rất là dễ thương phải không? Tức là cũng ngồi hầm. Ăn không nói, em nhìn thấy anh đó tới em cũng không thèm qua ngồi kế bên luôn, em ngồi bên phía bên này, ngồi đối diện lại. Cái xong em ngồi cũng chém dữ lắm. Ghê luôn. mà rất là dễ thương. Xong rồi ngồi không im lặng, không nói gì hết mà cái mặt. Xong rồi lát hồi cứ 2 người kia bắt đầu tới được 2 người kia nói. 2 bạn kia đưa ra ví dụ là bạn đó nói là mình thấy là cái điều A này điều B đúng. Rồi xong anh kia bắt đầu lên tiếng. Không, theo anh thấy thì cái chuyện C chuyện D này mới là đúng, còn A B kia không phải là đúng. Vì chuyện C chuyện D này xảy ra cho nên A B kia là sai hết. Cứ 2 bên kia mở miệng ra gì là anh em chặt lại. Em cũng im lặng luôn, em để em coi là ghen tới đâu, ghen như thế nào. Còn có những cái kiểu ghen mà trời thật là kinh khủng. Ghen mà thở anh chở em đi mà em ngồi phía sau lưng anh thở. Tức là thở phì phò trong người luôn, anh đang nén xuống. Anh biết mà. Nhiều lúc bị nghẹt mũi em. Chạy qua chưa Cái giọng là nghẹt mũi. Anh Nhã xưa cũng vậy luôn hả? chặt chém nó luôn hả? Anh cũng vậy luôn không? Anh cũng nghẹt mũi Sao vậy luôn. sao nè? Thì anh cũng tựa giống như bạn trai Misa mới kể đó. Thì là lâu đi chơi bạn gái mình mà đi chơi xong rồi tới sau á, cái mình tới sau mà trong bàn đó có những cái người bạn của bạn gái mình trước đây mà biết là mấy bạn kia cũng thích, cho nên là mình sẽ thể hiện. Mình thể hiện là mình phải hơn mấy người kia. Mình show up mình hơn người ta chút xíu. Nhưng mà thì sau cái buổi hôm đó đi về thì mình trở về thì đúng là mình hay im lặng. Im lặng á thì cả hai đều im lặng thì thường những cái hành động gì rất là nhỏ của hai đều nghe hết. Cho nên là cái tiếng thở nó cũng lớn. Trong cái không khí im lặng, Chính không xác. biết làm gì thở đi dằn mặt. Thở biết được đen không? Đúng rồi đó. Kiểu như vậy. Tôi còn sống nha. Nhưng mà tinh ý là tự thấy nhưng mà được một cái là sau những cái lúc đó yêu nhau hơn. Anh có bao giờ là anh ghen đến mức mà anh độc thoại một mình chưa? Không. Anh không có Em là mình. vậy rồi, có bạn đó. Tức là tự dưng xong đứng cái kiểu là nói hết tất cả mọi thứ giống như là đứng độc thoại một mình vậy á. Mà
bạn nói bạn làm em bị sợ lúc đó. Em kêu anh không? Không, anh không bị mẹ. Điện thoại vậy đó hả? Vậy hả? Ca này lạ quá vậy. Nhiều ca Chúng ảnh ghen vậy em ngồi em thấy dễ thương quá, em cho ngồi nói hoài vậy luôn á. Cảm ơn câu chuyện của Misoa. Rồi bây giờ đến câu chuyện tiếp theo nè. Ghen cả với bạn trai đồng tính của bạn gái. Đó. Cái này hơi hoài. Cái này khó. Câu chuyện này của ai? Câu chuyện này là của em. Wow, đúng là người mới đem đến câu chuyện mới ha. Thật Làn ra gió mới. thì nghe mọi người chia sẻ về các cách ghen của bạn trai của mọi người á, giống như là mọi người trải qua rất nhiều mối tình rồi. Để em nói luôn là em mới trải qua một mối tình thôi. Mối tình của bọn em thì kéo dài trong vòng 4 năm. Nói chung là tất cả mọi thứ, kể cả mối quan hệ bạn bè cũng chung. Một thời gian thì khi mà em theo học được 1-2 năm rồi thì em có nhiều mối quan hệ hơn. Thì ngoài mối quan hệ nam nữ với các bạn nữ, với các bạn nam thì em còn có nhiều mối quan hệ đặc biệt hơn với các bạn đồng giới. Giống như là chơi thân hơn. Vô tình một buổi đi chơi khuya, thì ngày trước em đi chơi khuya thì em chỉ đi chơi với bạn trai mình thôi. Thì hồi đấy em lại đi chơi với các bạn đồng giới nữa. Thì đặc biệt là có một bạn em rất là thân. Và em đi chơi với bạn ấy rất là nhiều, như một người bạn trai khác của mình. Nhưng mà thời gian nó chỉ là dừng lại ở mức là bạn bè thôi, không bao giờ có mối quan hệ đặc biệt hơn. Nhưng để em có nói cho người bạn trai của em biết đó là người bạn thân và đặc của biệt em là không? bạn trai của em biết luôn bạn đấy là đồng giới. Người em có gọi điện cho em và hỏi em đang đi đâu đấy, em đi tới đâu rồi. Thì em bảo là lúc đấy hình như cũng 12 giờ khuya đấy. Em bảo là một lúc nữa em về thôi các thứ. Thì anh ấy bảo là sao em đi muộn thế, em có thể đưa điện thoại cho anh nói chuyện với bạn ấy được không? Thì em đưa, tại vì các bạn ấy đều biết nhau hết mà. Em bật loa ngoài thì bạn ấy mới bảo là tớ nói cho bạn biết nhé, là ngày trước giờ Thành ấy chỉ đi chơi khuya với tớ thôi. Nói chung là chả bao giờ Thành đi chơi khuya với ai đâu. Nhưng mà từ ngày quen cậu là tớ thấy hay đi chơi với cậu đấy. Tớ không thích điều đấy đâu. Bạn trai đồng giới của em cũng bảo là hôm nay thằng đấy bị làm sao nhỉ? Tự nhiên nó bị làm sao ấy, anh chả hiểu gì cả. Vài hôm sau thì bạn trai em có viết một bức thư. Viết một bức thư và cứ như là tâm thư ấy. Dài mấy trang A4. Và nói là gần như là dằn mặt em sau nhiều lần cãi vã và lần nào cũng lôi cái chuyện đấy ra nói. Nghĩa là khi mà bạn ấy đi chơi với một người con gái khác, sao em bảo tại sao anh đi lại thân mật với bạn ấy như thế, anh không nghĩ đến cảm giác của em à? Ngày xưa cô còn như này, tại sao tôi không có quyền được như thế? Nghĩa là cái câu chuyện đấy bị lặp đi lặp lại rất nhiều lần. Coi như là em chỉ có một cái lần đó thôi. Đúng rồi, và em cảm thấy nó bị chấp nhặt. Coi như con trai cứ lo cái chuyện đó ra ngoài. Bị cách xa nhau hơn và không cùng lý tưởng, không cùng mục tiêu với nhau nữa. Chuyện mà là giống như là cái người con trai á, người bạn trai cứ lôi chuyện cũ ra ngoài là có. Đúng rồi. Cái chuyện là có, và bạn nghĩ là các bạn nữ cũng từng gặp cái trường hợp này đúng không? Và giống như kiểu là có một chuyện là cứ nói đi nói lại hoài. Không phải là ghen với bạn trai đồng giới đâu. Có thể là vì ghen với một cái thói quen nào đó của Thành đã bị thay đổi. Thường là chỉ đi với mình, tôi bây giờ lại đi khuya mà đi với một người nào đó thì tự nhiên đang thay đổi cái thói quen của hai người, đó là chỉ có hai người bây giờ lại thêm một những cái mối đó, cho nên là chắc là nó là phản ứng từ cái sự không thích những cái sự thay đổi của Thành. Cũng có thể, tại vì lúc đấy em bắt đầu có nhiều công việc mới hơn, bận rộn hơn và bạn ấy không quen, nhưng mà em nghĩ cùng làm nghệ thuật với nhau thì nên thông cảm cho nhau và hiểu nhau hơn. Nói chung là cái câu chuyện đấy thì sau đấy thì kéo dài 2 năm nữa thì bọn em chia tay. Nói chung là nó là một cái vết tì đầu tiên, xong nó dẫn đến cái chuyện lớn hơn sau này. Nó như là một cái vết xước ấy. Cái trường hợp bạn trai như thế này là có nhưng mà nó không nhiều, nên các bạn nữ, nếu mà các bạn nữ nào mà gặp các bạn trai kiểu như thế này á thì người mỗi tính, mình không có trách được họ như thế nào hết. Nếu mình biết tính họ như vậy thì mình cố gắng mình tránh. Chung đúng như Trâm nói là con trai kiểu như vậy thì tốt nhất là làm bạn thôi, chứ đừng yêu mệt lắm. Vậy là quyết định của em sáng suốt đúng không? Xin cảm ơn Kim Thành rất nhiều. Có thể nói là giữa ghen với sở hữu cái ranh giới nó mong manh lắm. Thì nếu như em thì nếu làm theo cách của em thì cứ để mọi người tự giác á. Khi mà hai người đều hiểu tính nhau á, thì một cái biểu hiện nhỏ thôi thì người đối phương cũng biết mình đang suy nghĩ chuyện gì. Còn Vmax nghĩ thì trong tình yêu thì phải ghen rồi. Nhưng mà mình ghen với lại một cái câu nữa là cái gì của mình là của mình, thì mình phải ghen chứ đừng có kiểu mà im thôi. Phải ghen cho người đối phương biết là anh cũng biết ghen nữa. Rồi còn anh Lân Nhã thì sao? Anh nghĩ là cả hai phía đều cần sự tinh tế và bình tĩnh. Tại vì khi mà cơn giận, cơn ghen mà nó bốc lên rồi thì nó sẽ che mất tất cả mọi thứ. Thì khi mà mình bình tĩnh thì mình mới sáng suốt được là mình nên ghen như thế nào. Mà nói vậy chứ hơi khó đó. Phải bình tĩnh thì nó hơi khó. Đúng rồi, thật ra là cái vậy lúc sau chuyện này là chúng ta muốn yêu chúng ta phải tập thách quyền của Giáng.
để mình hít thở tốt hơn. Thật ra là sau những cái gì mà chia sẻ của các bạn nữ ngày hôm nay cũng như các khách mời thì chúng ta thấy được một cái điều rằng là dĩ nhiên trong tình yêu thì kiểu gì cũng phải có sự ghen, cũng phải có cái cảm giác sở hữu. Nhưng mà trước khi chúng ta ghen thì chúng ta cần phải bình tĩnh để đón nhận cái vấn đề đó. Chứ nếu chúng ta mất bình tĩnh thì chắc chắn đó là một cái điều nó sẽ rất là dễ mà gây tổn thương cho cái người yêu của mình và tổn hại tới mối quan hệ của mình. Một lần nữa cảm ơn anh Lân Nhã vì đã đến đây. Cảm ơn anh đã chia sẻ về kinh nghiệm ghen như thế nào. Tụi em sẽ tập hít thở nhiều hơn. Mời bạn không chào anh. Quý vị thân mến, và chương trình của chúng ta, quý vị hãy nhớ nha, nếu quý vị mà muốn có được một tình yêu đẹp, một tình yêu nó chân thật và nó suôn sẻ thì quý vị hãy nhớ đón xem chương trình của chúng tôi vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Quý vị và các bạn cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV. Cảm ơn quý vị và các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.